một thử thách nhớ đời. Chuyến đi đầu tiên không có mẹ, những chiếc camera và micro được giấu kỹ đã ghi lại cho chúng ta thấy sự thông minh nhanh nhẹn của những đứa trẻ, những thời khắc phản ứng bất ngờ, những giọt nước mắt, những nụ cười của những đứa trẻ khi chúng tự trải qua một thử thách lớn trong đời, để chứng tỏ dù 3 hay 5 tuổi thì chúng con đã lớn khôn theo một cách đặc biệt. Vâng, xin kính chào quý vị khán giả đang đến với chương trình Con đã lớn khôn. Thưa quý vị khán giả, qua những số mà chúng tôi đã gửi đến quý vị khán giả thì hẳn là quý vị cũng đang rất là nóng lòng để theo dõi là câu chuyện ngày hôm nay sẽ xảy ra như thế nào và thử thách được đặt ra với những nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay sẽ có tính cách như thế nào, đúng không ạ? Chúng tôi xin được chân thành cảm ơn nhãn hàng sữa tươi sạch TH True Milk đã đồng hành cùng chương trình. Ngày hôm nay cùng có mặt tại phim trường, xin giới thiệu đến quý vị khán giả những vị khách đặc biệt. Xin được giới thiệu thạc sĩ Hồng Trước là giảng viên khoa tâm lý giáo dục trường Đại học Sư phạm Thành phố Hồ Chí Minh. Nhân vật thứ hai ngày hôm nay đó chính là thạc sĩ Quỳnh Giao, trưởng khoa tâm lý của trường Đại học Sài Gòn. Cùng với những gương mặt khán giả cũng rất quen thuộc với quý vị và các bạn, đó chính là các bạn sinh viên đến từ khoa giáo dục mầm non trường Đại học Sư phạm Thành phố Hồ Chí Minh. Bên cạnh đó thì ngày hôm nay chúng tôi cũng mời đến trường quay anh Quý và chị Thu, đó là phụ huynh của bé Gia Thiên, nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay chỉ mới có 2 tuổi 9 tháng thưa quý vị. Gia Thiên cũng đang rất là vô tư, không biết là vì sao mọi người vỗ tay cho mình. Thật sự thì Thanh Thảo rất là bất ngờ khi nhìn thấy Gia Thiên trông rất là bé, đúng không ạ? Con của chúng ta ở nhà 2 tuổi 9 tháng như Gia Thiên ở đây thì quý vị nghĩ là con sẽ làm được những việc gì khi mà không có chúng ta bên cạnh? Ngày hôm nay sẽ là một cuộc hành trình rất là thú vị. Mời quý vị hãy bắt đầu theo dõi cuộc hành trình của cô Tin ngày hôm nay. Tại thành phố Hồ Chí Minh, có một quận có diện tích nhỏ nhất với chỉ 4,2 km vuông, nằm giữa quận Nhất và quận 7, đó chính là quận 4. Hôm nay chúng ta sẽ qua cây cầu Khánh Hội, nối giữa quận Nhất với quận 4 này để đến thăm nhà của một cậu bé cũng thuộc nhóm nhỏ tuổi nhất trong số các bé đã tham gia chương trình Con đã lớn khôn. Cậu bé tí hon này là cu Tin, hiện đang sống cùng ba mẹ tại khu lô B2, cầu thang số 3, chung cư P3, Q4. Vừa tròn 2 tuổi 9 tháng, nhưng cô Tin đã là một trợ thủ đắc lực của mẹ. Không chỉ biết giúp đỡ mẹ làm việc vặt trong nhà, cô cậu còn thường xuyên đi siêu thị và xung phong xách đồ cho mẹ. Khoái ăn bánh snack và nghiện các loại đồ chơi siêu nhân, còn lý do anh chàng đặc biệt thích giúp mẹ là để được mẹ khen là siêu anh hùng nhí. Hôm nay mẹ bị mệt nên phải ở nhà, bà thì đi làm. Cô Tin trở thành một chàng trai đảm đang để ở nhà thay ba chăm sóc mẹ. Đã đến giờ đi chợ để chuẩn bị bữa cơm chiều, chàng trai đảm đang của mẹ lần này được mẹ nhờ một nhiệm vụ đặc biệt. Con đi siêu thị cho mẹ, mua đồ cho mẹ nha. Mua cho mẹ cá diêu hồng, một con cá diêu hồng nha. Xong mua cho mẹ bạc hà nè, rồi mua cho mẹ hành lá nữa. Được không? Đi được một mình không? Dạ được, to với mẹ kia coi. Đi được không? Được. Đúng rồi. Thế bây giờ nè. Con keo. Con đeo hả? Thì đây để mẹ bỏ cái này vô cho con. Mà con dù này hả? Con cầm theo cái dù này theo nè. Mưa hay nắng thì con cũng bật lên con lấy được hết nè. Xuống nè. Nè mẹ đưa tiền nè, con bọc túi là con bỏ vô đây. Con bọc túi nha. Mẹ bỏ túi vô đây nha. Nhẩm lại nào, mẹ dặn mua những gì nhỉ? Cá diêu hồng. Đúng rồi mua cho mẹ gì nữa? Mua cho mẹ bạc hà. Rồi, mua mẹ gì nữa? Rau bạc hà. Hành lá. Ồ, cô Tin thật giỏi, nhớ được hết những lời mẹ dặn. Nào lên đường thôi. Siêu thị Vinatech Khánh Hội nằm cách nhà cô Tin khoảng 500 m, là nơi mà cậu bé và mẹ thường xuyên đi mua đồ về nấu ăn. Bình thường cô Tin vẫn đi với mẹ, nhưng hôm nay cậu bé sẽ phải đi một mình. Liệu cậu bé có nhớ đường đi, có nhớ và mua được đầy đủ những món đồ mẹ dặn không nhỉ? Theo như cái lời giới thiệu ban đầu thì Thanh Thảo thấy nha, anh chàng này rất thích được giúp mẹ với một điều kiện là vì được khen là anh hùng nhí. Được khen thì chắc chắn là các bé nhà ta rất là thích rồi, nhưng mà để dành tặng những cái lời khen như thế này, hoặc là khi chúng ta có quà có thưởng cho các bé thì không biết là có nên
Cái việc đó mà mình khen thì dần dần mình sẽ hình thành được cái sự tự tin của bé, cũng như là cái động lực làm việc của bé nữa. Theo mọi người thì cô Tin có ngoan ngoãn bước ra khỏi nhà không ạ? Mình nghĩ là dạ dõng dạc như thế thì chắc là sẽ bước ra thôi, bởi vì cô Tin là một anh hùng tí hon, mẹ vẫn hay nói như thế mà. Thảo nghĩ là bây giờ một phần khán giả cũng sẽ nghĩ giống như hai chị ở đây. Nhưng mà bây giờ mọi chuyện xảy ra như thế nào chỉ có xem phim tiếp chúng ta mới biết được. Xin mời ạ. Rồi con đi Con nha. mất rồi nó. Mẹ cho. Nhưng mà con mua mấy thứ mẹ dặn cho mẹ nấu cháo đã. Mẹ đứng mẹ nhìn con ha. Nhưng hình như có gì đó không ổn. Mẹ tôi với con. Sao? Cái với con. Mẹ mệt mẹ không đi được. Tất nhiên là làm siêu anh hùng đâu có dễ. Mà siêu anh hùng thì cũng cần có mẹ bên cạnh chứ. Siêu nhân phải giúp mẹ. Mẹ bệnh. Rồi bây giờ siêu nhân đen ơi. Siêu nhân đen à, giúp mẹ một việc, đi siêu thị mua đồ cho mẹ. Rồi bây giờ con đi đi. Lần này thì lời động viên của mẹ có vẻ có tác dụng. Siêu nhân đi đi. Rồi siêu nhân tiếp tục đi đi. Mẹ. Không được rồi, cô Tin đã quay trở lại. Gia Thương có thương mẹ không? Gia Thiên có thương mẹ không? Bây giờ sao Gia Thiên không giúp mẹ? Ô kìa, cô bé nào thế kia? À, đó là bé Na, cô hàng xóm thân thiết của Tin. Đúng là con gái hay tò mò, vừa nghe thấy tiếng khóc đã chạy ra xem. Ngượng quá đi. Đó, Na nói con đó. Na đi siêu thị với Tin không? Na tên thật là Phương Nghi, cô bé cũng vừa tròn 3 tuổi 2 tháng, rất năng động và bạo dạn. Cô bé đáng yêu này không chỉ hát, múa rất hay, mà còn rất thích biểu diễn cho mọi người xem. Cùng một khu chung cư, chỉ cách nhau một cầu thang, nên hai bạn thường xuyên qua nhà nhau chơi. Tuy nhỏ hơn bé Na 5 tháng, nhưng cô Ti lại khoái làm anh. Thỉnh thoảng anh chàng còn bắt nạt cô bé mỗi khi không vừa ý. Trong khi đó, bé Na lại rất biết nhường nhịn và luôn rất dịu dàng với cô Tin. Thế bây giờ ăn snack xong đi siêu thị nha. Yeah, ăn snack xong đi siêu thị nè. Yeah. Con ăn ở nhà một tí. Vậy là món snack đã có, cô bạn thân cũng đã đồng ý đi cùng. Giờ thì lên đường nào? Đi đi con. Lên cho con đi đi. Con đi mau lên đi con. Bé Na đâu rồi nhỉ? Đừng bỏ Tin một mình, bé Na ơi. Có hai người hai đường rồi. Mẹ cười như hoa, như tia nắng trong đời. Mẹ ơi con yêu mẹ nhất trên trần gian. Giờ con cố gắng giúp mẹ yêu cho dù con có mấy, con sẽ không Cuối cùng thì cũng tìm thấy Na. Hai cô cậu bắt đầu hành trình mua sắm. Lần này đến lượt cô Tin giành phần đi trước. Cái gì không nhận ra ngay, hay quá. Hôm trước thấy chưa nè, hôm trước thấy rằng là bên chỉ chờ là Con mua gì? Con cá diêu hồng hả? Cô bắt cho con nhé. Rồi đây đây qua đây con bắt cho. Dạ, cho em giúp con bắt anh lấy liền. Con lên cho bắt con cho. Bánh hồng béo con cá đã. Vậy là đã hoàn thành xong nhiệm vụ mua cá. Tiếp theo đến món gì nhỉ? Đúng rồi, hình như mẹ dặn mua rau thôi. Nhưng... Cá rớt rồi. Đố chị bây giờ là bé sẽ cố để nhặt lên.
Đó, rồi em mời chị ha. Đây là đáp án của chị, bé sẽ cố nhặt lên. Còn chị thì sao? Mình nghĩ rằng là bé cũng sẽ nhặt lên, nhưng mà cái quan trọng là khi mà bé cầm một con cá, và trong cái hình ảnh vừa rồi là nó còn hơi phập phồng cái mang. Vậy là có rồi sợ đó. không, đúng không ạ? Vâng, và hồi nãy thì em đầu tiên là mình đoán xem là Gia Thiên có anh Dũng bước ra khỏi nhà hay không. Hình như là mọi người cũng là hơi bất ngờ đúng không ạ? Anh chàng cứ mè nheo quay tới quay lui cũng phải 2-3 vòng, rồi ít sao rồi cũng phải có bạn mới đi được. Bây giờ mọi người đoán là bé sẽ nhặt cá lên đúng không ạ? Ở đây thì sẵn là có các bạn sinh viên khoa tâm lý, cho nên là em cũng muốn hỏi các bạn luôn là không biết là có bạn nào muốn đoán xem là tiếp theo là Gia Thiên sẽ làm gì ạ? Xin mời bạn. Dạ, theo như em đoán thì cô Ti nhà mình thì sẽ nhặt con cá lên, vì trẻ ở những độ tuổi này thì rất là thích tò mò và khám phá đúng không Dạ, ạ? thấy con cá rớt như thế thì chắc là cũng muốn là tự tay mình sẽ nhặt nó lên. 90% là đã quyết định là cô Tiên sẽ tới và nhặt cá lên, bỏ vào trong bao để xem có điều gì bất ngờ không nhé. Xin mời tiếp tục đoạn phim ạ. Lợi lấy bao khác này, cầm rồi lấy bao khác cho con. Con cá, con đây, hiểu không? Đúng là con gái thì có cát đúng không ạ? Cô Tin nhà mình cũng rất là giống con nhà em. Hình như là tất cả mọi việc thường được bố mẹ giúp. Cho nên bây giờ rớt nè, cái điều đầu tiên anh nghĩ không phải là lụm lên, mà giống như ở nhà thường rớt đồ chơi, cái rớt đồ chơi rồi cái là có người nhặt lên, nhưng phải là lấy cái này là có người tới lấy, mặc dù là vẫn trong tầm tay của bé. Ta có thể là hướng dẫn bé một cách khác hơn, cái đó con lấy được mà, thế là con sẽ tự lấy. Mình xin hỏi anh, giả sử như trong tình huống này có anh ở đâu đó đây thì anh xử lý như thế nào? Thì chắc cũng lấy cái bọc á để gần con cá để thôi con đừng khóc nữa, ba sẽ nhặt lên. Em có một câu chuyện vui như thế này. Trẻ em á mà ở độ tuổi mà từ 1 tuổi trở lên á, thì khi mà bé mà chạy tới đúng vào cái bàn một cái là các bà các mẹ cứ chạy là ôi xích xa, cái bàn này hư nè, cái ghế này hư nè, không bao giờ la bé, đúng không ạ? Cái tâm lý chung là như vậy, nhưng mà chúng ta cũng nên nói là con phải cẩn thận hơn. Nếu mà con cẩn thận hơn thì chắc là con sẽ không đụng, nếu không là lớn lên là bé cứ nghĩ là tại cái bàn, tại cái ghế chứ không phải là tại bé. Cho nên mình mới nói một cái câu chuyện nó cũng rất là cũ nhưng mà luôn luôn cần, đó là cái phản ứng của đứa bé trước những cái tình huống xảy ra trong cuộc sống như thế nào, hoàn toàn là tùy thuộc vào cái cách phản ứng của bố mẹ. Rồi bây giờ chúng ta xem tiếp. Đừng có khóc nữa. Hình như là anh Hùng đang bị trùng trí rồi đây, hết muốn đi tiếp rồi. Không, cái gì mà nó phải có một chút mâu thuẫn nó mới hấp dẫn. Bao nhiêu cây? Con mua hả? Mua bán xong rồi, giờ đi tính tiền rồi về nào. Nhưng Cá của con rồi. đúng là không dễ dàng tí nào. Con cá điêu hồng này giờ đúng là một thử thách thực sự cho cậu bé. Rồi con đi ra tính tiền nha. Con ôm được cái này cho chị không? Hai chị em đi ra tính tiền nha. Cuối cùng cũng đến được quầy tính tiền. Mọi ngày đi cùng mẹ, Tin vẫn chạy chơi thoải mái. Nhưng hôm nay hình như anh chàng cũng biết việc phải xếp hàng. Đột nhiên bé Na bỏ đi. Chỉ còn lại một mình, người hùng tí hon bắt đầu khóc. Nữa. Trời ơi, thấy thương quá à. Bé Na thì trông có vẻ rất là mạnh dạn đúng không? Và con mong mẹ không bao giờ khóc, chỉ có tiếng vui cười ca hát vang. Con dẫn em đi tính tiền về với mẹ kìa. Gọi mẹ rồi đấy. Không, anh Hùng cũng phải nhớ mẹ chứ. Đi về với mẹ nhanh lên. Mọi việc đã lại ổn. Cuối cùng thì cũng đến lượt hai bé được tính tiền. Nhưng Sao khóc vậy? Còn nữa không? Để tôi tính cho. Con cá, con tính tiền cho nha. Sao vậy? Sao con khóc?
đồ tinh vàng cho. Anh về với mẹ nhé. Hai chị em về nhé. Con có tiền không? Có tiền rồi con mới lời đi con đem về được. Con có tiền ở nhà đó. Con có tiền con mới đưa đồ cho con được. Rất tiền mà sao ra được. Con có đem tiền không? Được hả? Thì mua đó. Ở lại luôn đó. Không có tiền ở lại luôn. Bây giờ thực sự chúng ta mới thấy nè, cái hình ảnh giống như là bé Na lớn hơn cô Tin vài tháng, nhưng mà chị thấy hình như là tâm lý con trai con gái lúc này có sự khác nhau. Thấy em khóc là cũng kêu là thôi nín đi rồi đi nhanh về với mẹ. Y như là những cái lời mà mình hay khuyên là thôi con đi lẹ đi rồi về với mẹ, đúng không ạ? Bé Na này là mình nghĩ là một nhà tâm lý tí hon đấy, chứ không phải đơn giản đâu. Để xem là sau cái lời hù dọa của em Na là giống như là không có tiền là Thì sẽ bị phải ở lại đây luôn. là anh Tin nhà mình sẽ phản ứng như thế nào? Có nín khóc không ạ? Bé Na bắt đầu sốt ruột. Đã gần nửa tiếng đồng hồ trôi qua, mặc cho bé Na khuyên bảo, mặc cho mọi người sốt ruột, cô Tin vẫn nhất định không chịu trả tiền. Tình hình có vẻ gay go. Lần này đến cả cô bạn thân, người luôn dịu dàng chịu đựng rất giỏi, nhưng bé Na cũng có vẻ bắt đầu mệt mỏi. Tình hình gay cấn rồi đây. Đúng lúc đó, một vị cứu tình xuất hiện. Đưa tiền đi rồi con đi về. Con đổ tiền ra. Rồi cầm lên đưa cho cô đó. Nha. Rồi cầm cá đưa lên. Như một phép lạ, không hiểu sao lần này cô Tin rất ngoan ngoãn nghe lời. Là có một cái lời hướng dẫn của người lớn thì lập tức là thực hiện làm ngay. Đúng rồi. Đối với trẻ con phải nói rất cụ thể thì các cháu nó sẽ dễ theo cái lời dẫn dắt của mình hơn. Vậy là đã mua được cá và rau cho mẹ. Tiền anh đi về nhà các bé ơi. Một cách rất tự nhiên, cô bé đảm đang này tự nhận lấy phần việc nặng hơn. Nhiệm vụ của siêu nhân có phần nhẹ nhàng hơn. Và lúc Snack, nào cũng snack rớt là nhặt lên liền nhá. Snack rớt là nhặt lên ngay nhá. Rồi rớt tiếp. Nhưng mà lần này không khóc nữa. Na cũng rất là thấy thương đúng không ạ? Xách đồ nhiều hơn. Na có vẻ rất là đảm đang đúng không ạ? Mỏi rồi. Mỏi tay. Ngồi nghỉ. Ngồi bệnh luôn. Lại con cá nữa rồi. Nhưng có chuyện gì xảy ra thế nhỉ? Thì ra lại là con cá. Cá. Wow. Lần này thì không chỉ có cô Tin bật khóc. Có nghĩa là 2-3 lần rớt rồi cho nên bây giờ là con cá xúc bịch luôn. Em thấy nha, không phải là bé không rớt đồ mà không nhặt lên. Rớt bịch snack là nhặt lên rất nhanh. Vừa rớt là cúi xuống nhặt lên liền. Mà bây giờ con cá nằm đó, bịch snack nằm đó. Tại sao anh chàng lại khóc? Mẹ là người hiểu cô Tin nhất. Bây giờ mẹ có thể cho một cái lý do là tại sao cô Tin lại khóc lúc này ạ? Thật ra em nghĩ là lúc này là đường về nhà sao nó xa quá, không thấy mẹ nữa rồi. Không thấy mẹ nữa. Lúc này snack là cái vật mà khoái khẩu nhất, cũng không muốn nhặt luôn rồi. Snack mà còn không nhặt lên thì huống gì là thì nói cá. gì đến con cá là có nghĩa. Nhưng mà em nghĩ ở đây là con cá đang bị rớt cả cái bịch ra luôn rồi. Cho nên cái việc mà bé tưởng tượng tới cái việc mà mình chạm tay vào con cá nó sẽ rất là khó khăn. Trong lần đầu tiên khi mà cô Tin rớt con cá thì bé Na rất là bình thường. Nhưng mà trong trường hợp này nha, khi mà cô Tin rớt con cá, bé Na rớt hành ra thì bé Na rất là ý thức trong việc là nhặt đồ vào trong cái bao đấy. Nhưng mà rồi đứng dậy lại cũng òa khóc theo. Chắc là đang cảm thấy nhiệm vụ càng lúc càng nặng nề hơn. Vâng ạ, xin mời tiếp tục đoạn phim ạ.
cố gắng nào, đã là người hùng thì nhiệm vụ bắt sống con cá chỉ là chuyện nhỏ. Vẫn khóc, nhưng cậu bé bắt đầu cố gắng tiếp cận. Đúng rồi, giờ thì con cá đã bị tóm gọn. Nhưng một chuyện bất ngờ đã xảy ra. Quá sợ con cá, đến lượt bé Na kiên quyết không cho cô Tin bỏ cá vào trong túi. Và thế là con cá thì đã nằm gọn trong túi. Nhưng mối thâm tình giữa hai người bạn thân thì thành ra thế này. Trời bắt đầu tối, không đủ thời giờ cho những cuộc chiến tranh lạnh nữa. Hai cậu bé bắt đầu lên đường về nhà. Nhưng nhiệm vụ có vẻ đã được phân công lại. Người hùng tí hon dũng cảm đã quyết định làm phần công việc nặng nhọc nhất lúc này. Đó chính là chiếc túi to có con cá đáng sợ. Lần này thì bé Na có vẻ giận cô Tin thực sự. Bỏ lại cậu bé, cô phăm phăm chạy trước. Tất nhiên là túi đồ quá nặng đối với cô Tin. Cố gắng đến được cầu thang thì có vẻ anh chàng kiệt sức. Và thế là... Ồ, một vị cứu tinh đã lại xuất hiện. Tất nhiên là không thể khóc trước mặt bé Na lần nữa. Nhưng... nói là một chuyện, còn lúc người ta đã mệt thế này thì... Nhưng đột nhiên cô Tin nín khóc. Có chuyện gì thế nhỉ? Thì ra anh chàng đã nghe thấy tiếng mẹ. Giờ thì mạnh mẽ lên nào. Mẹ đang mệt, cô Tin mua cá về nấu cháo cho mẹ đây. Không khóc nữa, mau về thôi. Cuối cùng thì mọi khó khăn đã ở sau lưng. Mọi nhiệm vụ đều đã hoàn thành. Và bây giờ anh Hùng Nhí đã lại trong vòng tay mẹ. Con cá diêu hồng con vớt luôn hả? Không còn vất vả của quãng đường dài, không còn nỗi ngại ngần chuyện tính tiền phiền toái, không còn nỗi sợ hãi phải đối mặt với con cá bất trị lúc nào cũng trực trêu chọc cô Tin. Anh Hùng Nhí của chúng ta đã lớn thật rồi. Mẹ ơi, con đã lớn khôn. Đúng rồi, còn một việc nữa, phải cải thiện tình bạn thâm giao với cô bạn thân này nữa chứ. Nhưng kìa, sao cô Tin lại cứ tranh giành cái ba lô với bé Na thế nhỉ? Dừng lại nào, anh Hùng Nhí tay không bắt cá ơi. Thế chị Thu, đây cũng là lần đầu tiên chị được xem những cái hình ảnh như thế này về cái chặng đường của cậu con trai đáng yêu của mình. Chị cảm thấy như thế nào ạ? Thật sự thấy anh khóc rất là sốt ruột. Và cũng không nghĩ là anh mang về được những cái sản phẩm. Bây giờ sản phẩm đó bạc hà thì gãy cá thì mình nghĩ không còn ngáp được nữa rồi. Tôi cũng có một chút cái thắc mắc muốn hỏi chị Thu. Từ sau cái đợt ghi hình đấy đó thì chị Thu có giao thêm một cái nhiệm vụ nào đó, thử giao thêm một cái nhiệm vụ nào đó xem là bé có nhận lời không ạ? Từ sau buổi ghi hình đó là cũng ở nhà thường hay đi với mẹ thôi. Và khi đi siêu thị với mẹ thì cũng tự đi lấy đồ, nó là lấy cho mẹ cái này lấy cái kia, là ảnh cũng quen. Thật ra ảnh hay đi siêu thị đó, nên ảnh lấy sữa chua đi con là tự chạy đến lấy sữa chua và tự bỏ vô giỏ, và không cho mẹ ấy giỏ đâu, giỏ thì cứ tự đẩy đi. Ở cái độ tuổi mà 2 tuổi 9 tháng mình cũng không nghĩ là em bé có thể hoàn thành nhiệm vụ tốt như vậy. Có thể sau một cuộc hành trình con của chúng ta sẽ lớn khôn, nhưng rõ ràng là chúng ta cần phải có một số cái tác động để thúc đẩy cũng như đẩy nhanh cái tiến trình lớn khôn của trẻ, để trẻ thông minh hơn, sau này sẽ trở thành những đứa trẻ thành đạt. Sau cái cuộc hành trình này thì tôi tin chắc là những gì mà cô Tin để lại trong lòng quý vị khán giả vẫn sẽ là những cái ấn tượng mạnh mẽ nhất về một cậu bé dễ thương và rất là có trách nhiệm với công việc của mình. Quý vị hãy thử đăng ký với chúng tôi để cho con một cuộc hành trình nho nhỏ. Chắc chắn đây sẽ là một kỷ niệm nhớ đời của các con, một kỷ niệm rất là lớn, và các con cũng cảm nhận được rằng mình đã làm được một việc rất là lớn để có thể phụ giúp cha mẹ. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả dành cho chương trình. Xin được chân thành cảm ơn nhãn hàng sữa tươi sạch TH True Milk đã đồng hành cùng với chương trình. Chào tạm biệt quý vị và hẹn gặp lại.